Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đừng bao giờ để người khác biết bạn là ai. Bạn có thể thông qua nhiều phương tiện khác nhau biết danh tính của người khác. Miễn là bạn tiết lộ thành công danh tính của người khác, bạn có thể nhận được phần thưởng 10 điểm. Hãy nhớ rằng không có đồng đội tuyệt đối ở đây. Chúc may mắn. Tôi vừa trở lại trường. Tôi nhận được tin nhắn lạ trên điện thoại. Quy tắc đánh giá đầu vào. 1. Nhà trường sẽ sắp xếp danh tính ngẫu nhiên cho bạn. Hãy luôn nhớ bạn là ai. 2. Đừng bao giờ để người khác biết bạn là ai. Bạn có thể vượt qua và không giới hạn ở lừa dối. 3. Phương pháp cứng rắn để biết danh tính của người khác. Miễn là bạn đoán thành công danh tính của người khác, bạn có thể nhận được giải thưởng tín dụng và chỉ có một cơ hội. Nếu thất bại sẽ bị trừ tín dụng. 4. Bạn không có đồng đội tuyệt đối. 5. Đừng cố gắng phá hủy cơ sở vật chất trường học. 6. Đừng cố chạy trốn. Đừng để các nhân viên khác trong trường phát hiện. Đừng rời khỏi phòng ngủ vào ban đêm. Xin lưu ý rằng bài kiểm tra đầu vào này cực kỳ quan trọng. Xin hãy cẩn thận. Hãy chắc chắn tuân thủ các quy tắc trên. Nếu không, nhà trường sẽ không đảm bảo an toàn cho học sinh. Đừng cố hỏi giáo viên về kiểm tra mọi thứ. Nếu không sẽ dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Tất cả học sinh sẽ được chia thành 6 lớp tạm thời. Mỗi lớp 30 người. Tình hình phân lớp sẽ được đăng ở cổng chính của trường sau. Danh tính của tất cả các bạn học sẽ được chia thành 3 loại người và thần. Ma có thể đi vào ban đêm, cố giết một người, hoặc tự kiếm được nhiều tín chỉ hơn. Mỗi đêm giết chết tối đa một người hoặc một vị thần. Đức Chúa Trời có thể khác nhau tùy theo đặc tính riêng của Ngài, sở hữu một hoặc nhiều khả năng đặc biệt. Cái nhìn sâu sắc của con người sẽ được nâng cao, có khả năng nhận được một số thông tin hữu ích, giảm khả năng bị ma phát hiện vào ban đêm. Hàng ngày lúc 12 giờ trưa, tất cả sẽ có một cuộc bỏ phiếu xét xử. Người có số phiếu cao nhất sẽ bị xử tử ngay lập tức. Kiểm tra thông qua điều kiện. Con người và các vị thần cần phải giết tất cả các bóng ma. Ma quỷ cần phải giết tất cả mọi người hoặc các vị thần. Khi kết thúc bài kiểm tra nếu điểm số là 0 hoặc âm, bị xóa sổ. Tôi nhìn vào danh tính của mình trên điện thoại. Tình huống gì? Bạn cùng bàn của tôi, Cao Viên Viên, nhìn tôi với vẻ mặt tôi lắc đầu không biết. Nhưng trong lòng luôn có cảm giác bất an không thể giải thích được. Cao Viên Viên thần sắc hưng phấn. Ngôi trường này rất phù hợp với thời đại. Tình huống này là gì? Phiên bản người thật của người sói sao? Nghe nói một số trường đại học bây giờ là định chơi ma sói để đánh giá tư duy logic của học sinh và các khả năng tổng hợp khác. Không ngờ chúng ta cũng có thể đụng phải. Tôi lặng lẽ đem sản phẩm điện thoại di động, trong lòng có chút nghi ngờ. Cho dù thật sự phải dựa vào người sói đến đây để kiểm tra, có cần thiết phải chiến đấu lớn như vậy không? Tôi ngẩng đầu lên và nhìn xung quanh. Mọi người đã nói chuyện phiếm thành một mảnh. Được rồi, đừng nghĩ nhiều quá. Đến thi vui vẻ nhé. Hôm nay sẽ cho bạn xem sức mạnh là gì. Nhưng không đợi tôi trả lời, cách đó không xa có một tiếng hét. Tôi vô thức nhìn về phía xa. Chỉ thấy một cô gái trong sân chơi mặt đầy máu. Toàn bộ bụng, không biết từ khi nào một cái lỗ lớn đã được mở ra. Vô số tóc đen đáng sợ. Nó mọc ra từ cô ta, gây rối với người khác. Một cậu bé học sinh đã tận mắt chứng kiến. Sắc mặt trắng bệch, lùi lại vài bước, la hét Trương Lệ. Trương Lệ bị Chu Viêm đoán được thân phận của mình, hắn đã phá luật. Điên rồi, trường này điên rồi, họ là thật. Kỳ thi này thật sự sẽ chết sao? Cảnh tượng trước mắt này, quá nhiều vở kịch có tác động. Cho dù là trong lòng tôi, bạn đã sớm chuẩn bị rồi. Lúc này không khỏi cảm thấy buồn nôn. Cao Viên Viên nuốt một ngụm nước bọt, sắc mặt trắng bệch nhìn tôi lặng lẽ. Chạy đi. Đến trường này chắc trách người đấy. Hắn vô thức muốn kéo tôi chạy về phía cổng trường, nhưng lại bị tôi giữ chặt. Đừng đến trường này. Dám tiến hành loại kiểm tra đầu vào này, thật sự có thể để chúng ta chạy trốn như vậy sao? Đùa à? Tôi hít một hơi thật sâu, nhìn quanh một vòng. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, cổng trường lại một lần nữa chuyển ra hết lần này đến lần khác la hét. Người đầu tiên bước ra khỏi trường, đầu giống như xoắn, bị người ta vặn thẳng 180 độ, màu ấm, bắn tung tóe vào mặt một cô gái ở phía sau, sợ cô ta suýt ngất xỉu. Những người đã liều mạng chạy về phía trước đó, mọi người lúc này đều sợ đến gan mật, lại bắt đầu liều mạng lùi lại. Trong một thời gian, cả cổng trường lộn xộn. Cao Viên Viên sắc mặt tái nhợt đứng ở bên cạnh tôi. Chúng ta làm gì bây giờ? Tôi hít một hơi thật sâu, từ từ bình tĩnh lại, nhìn về phía tòa nhà giảng dạy trong trường. Đi thôi, đi thì đi. Chúng ta sẽ sống sót. Sau khi xem thông báo chia lớp, tôi thở phào nhẹ nhõm. Cao Viên Viên và tôi học cùng lớp, miễn là cô ta không phải là ma. Trong trường hợp hai chúng tôi làm việc cùng nhau, xác suất sống sót sẽ tăng lên rất nhiều.
Tôi mang theo Cao Viên Viên, bước nhanh đến lớp học. Lúc này, bạn đến lớp càng sớm, bạn càng có nhiều lợi thế. Khi đi qua sân chơi ban đầu, thi thể của Trương Lệ, không biết từ khi nào nó đã biến mất rồi, không để lại dấu vết. Rất nhanh tôi đến lớp 2. Sau khi vào lớp học, tôi hỏi, bây giờ trong lớp có 3 người, đã ngồi ở vị trí của lớp rồi. Số sinh viên là số 1, cậu bé mặc áo sơ mi sọc xanh. Số sinh viên là số 12, một đầu đen dài thẳng. Ngoài ra còn có số sinh viên là số 17, đội mũ bóng chày màu đen, một bạn học nằm trên bàn không nhìn rõ mặt. Tôi liếc nhìn số sinh viên của mình và Cao Viên Viên, số 4 và số 13. Tôi và Cao Viên Viên tùy ý tìm một chỗ ngồi xuống. Cùng tôi và Cao Viên Viên ngồi xuống, một bóng người cũng dần dần bước vào lớp học. Tôi đem thần sắc phản ứng của mọi người ghi nhớ trong lòng. Tôi có thể thấy vẻ mặt của mọi người đều căng thẳng. Hơn nữa, khi bước vào lớp học, chân đều mềm nhũn. Không lâu sau, phòng học đã đầy người. Lúc này, một bóng người cao lớn trực tiếp đi vào lớp học. Chào các bạn, tôi là giáo viên chủ nhiệm của bạn. Tiếp theo chúng ta bắt đầu vào học. Thầy Vương cười như thể chưa từng có chuyện gì xảy ra. Bắt đầu dạy chúng tôi. Tình huống gì? Tôi có chút không hiểu nổi. Sau những gì đã xảy ra ở sân chơi và cổng trường, thành thật mà nói, những giáo viên này ở trường không bình thường mới đúng. Chẳng lẽ giáo viên Vương họ thật sự không biết sự tồn tại của kiểm tra và trên quy tắc viết không cho phép chúng tôi nói với nhân viên của trường tiết lộ vấn đề kiểm tra, có phải là lo lắng nhân viên sẽ làm gián đoạn kỳ thi không? Nghĩ đến đây, trong mắt tôi không khỏi xuất hiện một chút dị thường. Nếu phương pháp này thực sự hiệu quả, vậy đây có phải là bug của bài kiểm tra này không? Chỉ cần tìm cách để nhân viên biết được sự tồn tại của kiểm tra, có lẽ bạn có thể vượt qua hải quan sớm. Tôi dùng khóe mắt quay những người khác trong lớp học. Rõ ràng là ai đó đã nghĩ về điều đó. Đột nhiên một cậu bé tóc ngắn số 17 giơ tay lên, đứng lên. Giáo viên, tôi có việc phải báo cáo. Đang giảng bài, động tác của giáo viên Vương hơi khựng lại, sau đó lại khôi phục lại khuôn mặt tươi cười. Bạn học, có chuyện gì vậy? Nếu có gì không hài lòng với trường, bạn có thể nói với giáo viên nhất định sẽ giúp bạn. Chỉ là không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy lần này nụ cười trên mặt thầy Vương có vẻ hơi xa lạ, thậm chí là kinh dị. Tuy nhiên, bài kiểm tra không phát hiện ra sự khác biệt của giáo viên. Ngược lại, lòng tốt của thầy Vương dường như đã cho hắn đủ tự tin. Giáo viên, tôi muốn báo cáo bài kiểm tra đầu vào của trường. Giết người. Khóe miệng của giáo viên Vương đột nhiên nứt ra sau tai, để lộ răng nanh đầy miệng. Cắn đầu hắn. Một dòng máu phun thẳng lên trần nhà. Thi thể không đầu của Thẩm Khắc nặng nề rơi xuống đất. Một thẻ căn cước ảo tưởng từ từ mở ra trước mắt tôi. Người. Quy tắc này đang bảo vệ chúng ta. Một ý nghĩa sâu sắc dâng lên trong trái tim tôi. Một cô gái ngồi phía sau tôi trực tiếp sợ hãi hét lên. Phản ứng khi nhìn thấy cô gái, thầy Vương cười quỷ dị. Mồ hôi nhỏ giọt xuống. Bạn cũng đã tham gia kỳ thi tuyển sinh phải không? Cô gái phía sau tôi vội vàng vẫy tay không. Không, tôi không biết. Tôi không biết gì cả. Không nhận được câu trả lời mong muốn. Miệng to của thầy Vương chậm rãi khép lại, lại khôi phục lại một khuôn mặt hiền lành, như thể không có gì xảy ra. Sau đó tiếp tục khóa học trước, chỉ để lại xác chết không đầu trên mặt đất, vẫn đang mạo hiểm. Cho đến cuối giờ học, thầy Vương ra khỏi lớp học, thi thể trên mặt đất, tôi không biết tại sao, trực tiếp biến mất, như chết trong sân chơi, giống như hai người ở cổng trường. Tôi đã xem lịch học. Trong thời gian kiểm tra này mỗi ngày chỉ có một bài học. Điều này cũng có nghĩa là hôm nay đã hết lớp rồi. Mặc dù giáo viên Vương đã rời đi, nhưng trong lớp học vẫn ghi nhớ. Mọi người sợ xáo phạm quy tắc nào? Chỉ là nếu tôi nhớ không lầm, cuộc bỏ phiếu lúc 12 giờ, phiên tòa sắp đến rồi. Đến lúc đó bất kể làm thế nào, cần phải chết thêm một người nữa. Lần này đến lượt ai chết? Nhìn thấy trong lớp học im lặng hồi lâu, thiếu nữ tóc dài số 12 hít một hơi thật sâu, trực tiếp đứng lên nói to, các bạn học. Tôi là Tô Tiểu. Bây giờ tình hình đã rõ ràng rồi. Chúng tôi muốn sống chỉ thông qua kiểm tra theo quy tắc. Sắp đến phiên bỏ phiếu rồi. Mọi người phải bỏ phiếu nghiêm túc. Học giả nghệ thuật tự do Tô Tiểu Tiểu. Không ngờ số 12 lại là cô ta. Chỉ là bây giờ nói chuyện quá ngu ngốc. Trong trường hợp không có bất kỳ thông tin hợp lệ nào, người nói trước, nếu không có đủ sức công kích, rất có thể sẽ bị giết trước. Ngay cả trong một trò chơi đơn giản, tất cả đều vậy. Hơn nữa trong loại du lịch sinh tử này, trong vở kịch, ngay cả khi bạn muốn đoàn kết mọi người, cũng rất có khả năng khiến người khác nghi ngờ bạn. Cách khôn ngoan nhất bây giờ là hạ thấp cảm giác tồn tại của mình.
Cố gắng không thu hút sự chú ý của người khác. Quả nhiên Tô Tiểu Tiểu phát biểu không lâu. Lập tức có một cô gái tóc ngắn cười lạnh thành tiếng. Bây giờ ai cũng không biết thân phận của ai. Tôi không biết nên bỏ phiếu như thế nào. Bây giờ bạn đang vội nói chuyện. Tôi nghĩ bạn là ma. Tô Tiểu Tiểu không khỏi đỏ mặt. Tôi chỉ muốn mọi người sống sót. Tôi nghĩ là để cho bạn tự mình sống sót đi. Là cô gái tóc ngắn số 2. Trực tiếp ngắt lời Tô Tiểu. Trong mắt lóe lên vẻ phấn khích không thể giải thích được. Tôi đề nghị mọi người hôm nay trừ số 12 ra trước. Sao lại tích cực muốn giết số 12 vậy? Số 2 có chút nghi ngờ. Tôi lặng lẽ quan sát vẻ mặt của mọi người. Rõ ràng, tôi không phải là người duy nhất trong lớp nghĩ vậy. Và thấy sự tĩnh lặng trong lớp học. Cô gái tóc ngắn số 2 đã nói trước đó. Dường như cũng phát hiện ra mọi người nhìn ánh mắt khác thường của mình. Nhanh chóng biện minh, tôi là người tốt. Mọi người đừng bỏ phiếu cho tôi. Tôi phải là người đi đến cuối cùng với mọi người. Mọi người phải tin tôi. Tôi chỉ cảm thấy số 12 rất phô trương. Chắc chắn có vấn đề, nói chuyện xong rồi. Phải là người đi đến cuối cùng với mọi người. Nhưng bây giờ trong lớp học có đầy đủ danh tính của 3 phe. Làm sao bạn biết ai sống sót? Chỉ cần qua người sói giết và nghiên cứu kỹ các quy tắc đánh giá, bạn sẽ tìm thấy 3 phe phái trong bài kiểm tra này. Chỉ có một danh tính, bóng ma chủ động kiểm soát nhịp điệu của trò chơi. Chỉ có quỷ mới biết được bạn đồng hành của mình là ai và nắm quyền chủ động giết người vào ban đêm. Đúng lúc này, tiếng nói phát ra từ đài phát thanh trong lớp học. Ánh sáng của công lý. Đến thời điểm nóng nhất trong ngày. Phiên tòa bắt đầu. Hãy bỏ phiếu trong tay bạn. Quyết định đối tượng xét xử hôm nay.